Nó ở cái tầm chất. Nó chém phập. Ông không cười. Mấy thằng kia mày cười cái gì? Mày cười cái gì mấy thằng kia? Mấy thằng ngồi cuối hàng mày cười cái gì? Con mẹ mày đi, bố mày đang chơi game mày không hiểu à? Đéo dịch nữa nhắn tin. Địt còn mẹ mày lớn đi. Địt mẹ mày, cái thằng kia đi được như thế à? Hà ơi, sinh nhật anh còn điều gì tuyệt vời hơn khi mà thấy em chúc anh sinh nhật. Một tuổi mới của anh sẽ tràn đầy hạnh phúc nếu như có em ở sinh nhật tiếp theo. Còn điều gì tuyệt vời hơn nữa khi cả 365 ngày sắp tới chúng ta là của nhau hả Hà? Hà có cảm thấy điều đấy không hả Hà? Ôi, Hà có cảm thấy được cái tình cảm nó đang sôi sùng như nước sôi thế kia không? Hơi nước nó khắp mọi nơi con mẹ nó luôn rồi. Hà ơi, anh yêu em. Trời ơi, Hà ơi, anh yêu em. How man, how? Tell me how? Sao mình thấy nó khắm thối thế không biết được. Kê đi vào nhà. Kê Lulu vào nhà nhá, vào nhà đây. Gọi là lãng mạn vãi lên à. Chết thì đéo nào. Đấy là sự thật là mày béo. Và mày béo vãi cả lột. Ok, mày bị mù à? Đấy, ông không cười. Mấy thằng kia mày cười cái gì? Mày cười cái gì mấy thằng kia? Mấy thằng ngồi cuối hàng mày cười cái gì? Tiền mới cứ nó lớn ở cái tầm luôn đấy. Ôi, quá chuẩn luôn. Tao đau đầu quá mẹ. Tao đau đầu quá mẹ. Thế cuối cùng là thằng nào khôn? Thằng nào cũng khôn như thế rồi cuối cùng là thằng nào là thằng ngu? Nếu mà tất cả cũng là thằng ngu thì thằng nào là thằng khôn? Tôi đã làm gì sai? Tôi đã làm gì sai? Tôi là ai? Tôi đang ở đâu? Tại sao có quá nhiều thứ kỳ diệu xảy ra quanh đây? What the fuck? What the fuck? What the fuck, man? What the fuck, man? Trời ơi, vãi cả chảnh chó. Fucking wow shit. Bố mẹ ở nhà thì còng lưng ra nuôi đi học. Yêu với đưa cái gì hả? Yêu với đưa cái gì? Vỗ tay, vỗ tay, vỗ tay. Vỗ tay coi. Bố mày lại sợ mày quá. Bố mày lại sợ mày quá luôn đấy. Bố mày lại sợ mày quá. Đập lợn ra donate cho chú nhá. Cái chuyện này bình thường. Đi ngủ đi cháu. Đi ngủ đi các em các cháu. Anh nói thật, tắt máy xuống gọi ngay ông bà Bu dậy. Đây không phải là chuyện đùa thật.